Xin kính chào quý vị. Năm 2022, xuất khẩu tôm của Việt Nam đạt kỷ lục 4,3 tỷ đô la, tăng 11% so với năm 2021. Đây là một kết quả đáng khích lệ trong bối cảnh ngành tôm vẫn phải đối mặt với nhiều khó khăn như hệ lụy đại dịch Covid, xung đột Nga-Ukraine, lạm phát tăng cao ở các thị trường, chi phí sản xuất và kinh doanh tăng mạnh, biến động tỷ giá ngoại tệ, v.v. Trong nửa đầu năm 2022, xuất khẩu tôm tăng trưởng mạnh nhờ nhu cầu cao và giá tăng. Trong nửa cuối năm, lạm phát cao ở các nền kinh tế lớn đã ảnh hưởng đến tâm lý người tiêu dùng, trong khi hàng tồn kho vẫn ở mức cao khiến xuất khẩu tôm giảm tốc. Tháng 12 năm 2022, xuất khẩu tôm giảm 21% so với cùng kỳ năm 2021, đạt 259 triệu đô la. Trong tháng 12 năm 2022, xuất khẩu tôm sang các thị trường chính đồng loạt giảm, trong đó xuất khẩu sang Mỹ và EU giảm mạnh nhất, lần lượt 46% và 44%. Xuất khẩu sang Nhật Bản giảm 4%, xuất khẩu sang Hàn Quốc giảm 25%, duy nhất thị trường Trung Quốc vẫn tăng nhập khẩu tôm từ Việt Nam với mức tăng trưởng 38%. Theo số liệu của Hải quan Việt Nam, năm 2022, xuất khẩu tôm Việt Nam sang Mỹ đạt 807 triệu đô la, giảm 23% so với cùng kỳ năm 2021. Theo số liệu của Cục Quản lý Đại dương và Khí quyển Quốc gia Mỹ, tháng 11 năm 2022, giá trị nhập khẩu tôm của Mỹ đạt hơn 579 triệu đô la, giảm 25% so với cùng kỳ năm 2021. Đây là tháng thứ tư liên tiếp nhập khẩu tôm vào Mỹ ghi nhận giảm. Nguyên nhân khiến nhập khẩu tôm vào Mỹ giảm là do tồn kho còn nhiều, doanh số bán lẻ và dịch vụ thực phẩm đều chậm, các hãng bán lẻ đôi khi còn yêu cầu các nhà cung cấp hoãn giao hàng. Nhu cầu nhập khẩu tôm Việt Nam của thị trường Mỹ có thể khá hơn sau quý đầu năm 2023 khi tồn kho giảm bớt và tình hình kinh tế tích cực hơn. Xuất khẩu tôm Việt Nam sang EU bắt đầu giảm từ tháng 10 năm 2022, lạm phát tại đây tăng cao kỷ lục, khủng hoảng giá năng lượng, biến động tỷ giá, ảnh hưởng tới chi phí lưu kho và tổ chức tiêu thụ. Tuy nhiên, nhờ tăng trưởng cao trong những tháng đầu năm, nên cả năm 2022, xuất khẩu tôm sang thị trường EU đạt 691 triệu đô la, tăng 13% so với năm 2021. Tháng 12 năm 2022, trong khi xuất khẩu sang hầu hết các thị trường chính đều giảm, xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc vẫn ghi nhận tăng. Năm 2022, giá trị xuất khẩu tôm sang thị trường này đạt gần 664 triệu đô la, tăng 61% so với năm 2021. Từ ngày 8 tháng 1 năm 2023, Trung Quốc dỡ bỏ các quy định kiểm soát ngặt nghèo đối với hàng nhập khẩu như xét nghiệm, khử trùng và kiểm dịch. Điều này được kỳ vọng làm tăng nhu cầu nhập khẩu và tiêu thụ hàng hóa của Trung Quốc. Xuất khẩu tôm Việt Nam sang Trung Quốc dự kiến vẫn tăng trong những tháng đầu năm 2023. Những tháng đầu năm 2023, ngành tôm tiếp tục phải đối mặt với tình hình nhu cầu thị trường sụt giảm do lạm phát cao trên toàn cầu còn tiếp diễn, chi phí đầu vào cao. Kỳ vọng đến quý 2, lạm phát hạ nhiệt, tình hình kinh tế tại một số thị trường nhập khẩu chính sáng sủa hơn sẽ giúp phục hồi đà tăng trưởng của ngành tôm trong năm 2023. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.